Nếu có một nghịch lý kỳ quái trong thế giới ẩm thực thì đó chính là chuyện này. Có những món ăn ngửi qua tưởng là hỏng, tưởng là ôi, tưởng là thiêu, tưởng là thối rồi, nhưng ăn vào lại thành đặc sản. Và hầu như ở tất cả các nền văn hóa thì đều có những đặc sản kiểu như vậy. Nào là mắm tôm, mắm cá, sầu riêng, phô mai xanh, cá thối Thụy Điển, đậu nành lên men kiểu Nhật, đậu phụ thối của Trung Quốc. Tất cả đều có một điểm chung. Mùi của nó rất là nồng, vị của nó rất là mạnh. Và nói thẳng ra, nếu ngửi không quen thì cảm giác như là đang ăn rác. Ấy vậy mà người ta vẫn mê, thậm chí tôn thờ. Và cả thế giới đều có những món ăn như thế, không chỉ tại Việt Nam. Tại sao lại như vậy? Ngày nay khi mà mở tủ lạnh ra là có đồ tươi, chợ nào cũng có hàng đông lạnh. Nhưng bạn cứ thử tưởng tượng thời xa xưa, khi con người còn chưa có điện, chưa có muối tinh, chưa biết tiệt trùng. Một con cá bắt lên nếu mà không ăn ngay, chỉ để vài tiếng là bốc mùi, là ươn ngay. Một miếng thịt để qua đêm sáng mai là thiêu luôn. Vậy nên nếu muốn sống sót, người ta buộc phải tìm cách để đánh lừa thời gian và chấp nhận với những hương vị không được quen cho lắm. Và thế là tổ tiên của chúng ta phát hiện ra một phép màu, đó chính là lên men. Không phải họ cố tình đâu, mà là do tình cờ. Một chum cá muối quên đậy kỹ, vài ngày sau mở ra thấy mùi lạ lạ, nước rỉ ra sánh vàng, nếm thử, hóa ra vẫn ăn được. Thậm chí với một số người nó còn thơm hơn. Từ đó loài người học được cách rằng thiêu chưa chắc đã là hỏng, đôi khi đó chỉ là một quá trình biến đổi của thực phẩm mà thôi. Cái ôi cái thiêu này thật ra chính là một quá trình vi sinh vật phân giải protein và chất béo, tạo ra hàng trăm hợp chất mới. Trong đó nhiều loại có mùi, nhiều loại có vị cực kỳ hấp dẫn khi dùng ở liều lượng nhỏ. Thế là con người đã biến tai nạn thành một nghệ thuật, biết kiểm soát độ ôi, biến mùi chết chóc trở thành những mùi ngon. Hay lấy một ví dụ, ở Việt Nam thì không gì thể hiện rõ điều đó hơn là nước mắm và mắm tôm. Hai thứ mà nếu đưa cho người nước ngoài ngửi lần đầu, nhiều người sẽ bỏ chạy, nhiều người sẽ bịt mũi và nhiều người sẽ không dám thử. Nhưng đó lại là linh hồn của ẩm thực Việt. Nước mắm làm từ cá ủ muối suốt từ 1 năm cho đến 1 năm rưỡi trong điều kiện nắng, gió, vi khuẩn hoạt động mạnh. Trong quá trình ấy, thịt cá bị phân hủy dần, protein chuyển hóa thành axit amin và chất thơm tự nhiên. Cái mùi nồng đặc trưng ấy không phải là thối mà là mùi của vị umami đậm đà, thứ mà sau này người Nhật mới tinh lọc trở thành bột ngọt Ajinomoto. Mắm tôm cũng vậy, nó cũng là một kỳ tích của vi sinh vật. Tôm được trộn muối, phơi nắng, nghiền nhuyễn rồi ủ hàng tháng. Ban đầu thì hôi, nhưng đến lúc chín, hương vị trở nên phức tạp, sâu, mặn, rất là khó tả, nhưng mà ăn vào thì ngon. Cái tài của người Việt đó là biết dừng đúng lúc quá trình lên men. Bởi vì nếu để lâu quá, mắm sẽ hỏng thật. Và nếu non quá thì vị vẫn còn tanh. Nghệ thuật là giữ được ranh giới mỏng manh giữa ôi và ngon. Nếu phương Đông có mắm thì phương Tây có phô mai. Nghe thì sang chảnh thế thôi chứ về bản chất thì nó cũng là sữa ôi được quản lý tốt. Ngày xưa, những người chăn cừu ở vùng Địa Trung Hải đã để sữa ở trong những bầu ra. Vài ngày sau họ quên, họ mở ra, thấy nó đông lại có mùi lạ, nhưng ăn thử thì béo và thơm. Họ không biết rằng trong dạ dày động vật có men tự nhiên giúp sữa lên men, tách thành phô mai. Từ đó họ nhân giống vi khuẩn ấy, tạo ra hàng trăm loại phô mai với hương vị khác nhau. Ngọt dịu cũng có và nồng nặc thì cũng có. Đặc biệt có một loại gọi là loại phô mai xanh. Loại này thì rất là nặng mùi. Bên trong có chứa một loại vi khuẩn tạo ra mùi hăng cay, nồng gắt và nhiều người bảo nó là hơi giống với mùi tất bật. Thế mà rất nhiều dân tộc, ví dụ như là người Pháp lại mê, coi nó là đỉnh cao của vị giác. Bởi vì khi nó kết hợp với rượu vang hoặc bánh mì, những phần tử hôi ấy lại kích hoạt vùng khoái cảm ở trong não, khiến vị béo mặn hăng hòa quyện hoàn hảo. Không chỉ Việt Nam hay Pháp mà nhiều nền ẩm thực khác cũng có những đặc sản hôi kinh điển, mùi kinh điển. Người Thụy Điển có cá trích lên men ở trong thùng kín, mở nắp ra bốc mùi lên như là bom hóa học, nồng nặc đến mức các hãng hàng không phải cấm mang lên máy bay. Và người Thụy Điển cũng khuyến cáo là có mở thì mở ở ngoài trời, đừng có mở ở trong nhà. Thế nhưng người Bắc Âu lại rất thích nó. Họ ăn nó với bánh mì mỏng, với khoai tây và với kem chua. Cái vị tanh đó hòa với vị béo khiến nó nhớ về một mùa đông khắc nghiệt, nơi chỉ đồ ăn lên men mới sống sót qua những ngày tháng lạnh. Tất cả cũng vì cái đói của ngày xưa. Người Nhật Bản thì có natto, tức là đậu nành lên men. Có những cái lớp rất là dính và nhớp, mùi được tả giống như là mùi của giày thể thao. Vậy mà người Nhật vẫn ăn nó một cách bình thường, tin rằng nó giúp họ sống lâu vì chứa vitamin K2 và lợi khuẩn đường ruột. Người Hàn thì có kim chi cũng khá là mùi. Người Trung Quốc có đậu phụ thối cũng rất là mùi. Người Ý có salami mốc cũng mùi. Người Pháp còn có cả gan ngỗng ủ cũng mùi. Tất cả đều là một nguyên lý để vi sinh vật làm việc nhưng kiểm soát chúng thật chặt. Hóa ra cái thối ở đây không phải là bẩn mà là thành quả của sự lên men chính xác. Khoa học thì họ giải thích như thế này.
Theo khoa học thì khi thực phẩm ôi, tức là phân hủy một phần, vi khuẩn sẽ sinh ra hàng loạt những hợp chất khác nhau. Nhiều trong số đó, nghe những cái tên rất là phức tạp, mình không biết là đọc như thế nào, nó rất là ghê, nhưng lại chính là hợp chất tạo mùi quyến rũ khi mà sử dụng với liều lượng nhỏ. Và khi được phối hợp với tỷ lệ đúng, chúng tạo ra umami, có hương sâu, kích thích não tiết ra dopamine. Hóa ra mùi hôi lại làm ta hạnh phúc chính là vậy. Các nhà khoa học gọi hiện tượng này là đảo ngược cảm giác. Thứ từng khiến ta bịt mũi lại có thể trở thành khoái cảm nếu ta hiểu và chấp nhận nó. Đó là lý do người ăn mắm tôm lần đầu thì sợ, lần thứ hai thì quen và lần thứ ba thì lại nghiện. Mùi của món ăn không chỉ là vị giác mà nó đôi khi còn là ký ức nữa. Người Việt nghe mùi nước mắm là nhớ đến những bữa cơm ở nhà. Người Nhật ngửi mùi natto là nhớ những buổi sáng mùa đông. Người Pháp thấy mùi phô mai chảy là nhớ về những đồng cỏ của mình. Mỗi dân tộc lại hợp thức hóa cái mùi của riêng mình, biến nó trở thành bản sắc. Người nước ngoài thì thấy hôi, thấy thối, nhưng với họ thì đó là mùi của quê hương. Đó là lý do mắm tôm hay là sầu riêng bị người phương Tây chê bai, nhưng với người Việt Nam đó là mùi rất bình thường, và thậm chí nhiều người còn bị nghiện, bị thích cái mùi đó. Cũng giống như con người, món nào càng có mùi riêng thì càng khó hòa lẫn, nhưng cũng chính vì thế mà đáng nhớ. Một thế giới phẳng đã khiến ẩm thực toàn cầu ngày càng giống nhau, nhưng chỉ cần ngửi mùi mắm người ta biết ở đó có người Việt Nam. Bản năng của con người vốn sợ đồ ôi thiu, vì trong tự nhiên mùi hôi đồng nghĩa với có độc. Tổ tiên ta đã tiến hóa để tránh mùi đó nhằm sinh tồn. Nhưng rồi khi con người biết điều khiển quá trình phân hủy, chúng ta đã vượt lên trên bản năng. Chúng ta học cách chơi với nguy hiểm, cho vi khuẩn làm việc nhưng trong khuôn khổ. Chính cái liều lĩnh đó đã tạo ra văn hóa ẩm thực. Mắm, phô mai, rượu vang, tương, kim chi, tất cả đều là thành tựu của việc kiểm soát sự thối rữa. Thậm chí có người gọi đây là cuộc cách mạng lên men, một bước ngoặt của văn minh. Vì nhờ lên men, con người có thể sống qua mùa đông, vượt qua sa mạc, đi biển dài ngày mà không chết đói. Cái ôi, cái thiêu từng bị xem là thảm họa, giờ lại trở thành nền tảng của vị ngon. Càng qua thời gian, vị giác của con người càng thích khám phá những tầng hương phức tạp. Trẻ con thì thích ngọt, rất đơn giản và dễ hiểu. Người lớn bắt đầu thích đắng, chát, nồng vì họ tìm kiếm chiều sâu. Đó là lý do người trưởng thành dễ nghiện cà phê, rượu vang, phô mai, mắm tôm, những thứ có mùi đời. Thế nên, đừng vội khinh món hôi. Một lọ mắm ủ, một miếng phô mai mốc hay một chén natto nhớp dính, đó là kết tinh của hàng nghìn năm kinh nghiệm, của sự liều lĩnh có kiểm soát. Cái thiêu mà ngon chính là ranh giới mong manh giữa sống và hỏng, giữa bản năng và trí tuệ. Ngày nay, giữa thời đại đồ ăn đóng gói và vị nhân tạo, những món ôi thiêu nhắc người ta rằng vị thật không bao giờ trơn tru, hương thật không bao giờ dễ chịu. Và cái ngon ấy, đôi khi nó lại đến từ những thứ khiến ta sợ hãi lúc đầu, vì nó đòi hỏi ta phải hiểu, phải chấp nhận và phải có trải nghiệm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.